Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lan Rừng Mật Đô Thị. Thì hiện tại bây giờ là 5 giờ chiều, 5 giờ chiều ngày mùng 4 tháng 5 dương lịch. Thì hôm nay mình lên cái video này là mình sẽ hướng dẫn các bạn là làm một cái loại phân bón từ thực vật. Thì cái loại phân bón này là nguyên liệu của nó là mình làm từ cái cây nha đam này, cây nha đam hay còn gọi là cây lô hội. Với cái cách làm phân bón này ấy, thì mình sẽ giải thích qua ở cái video này thì để cho các bạn dễ hiểu. Thông thường người ta gọi cái cách làm này gọi là làm GE. Thì mình sẽ giải thích GE nó là cái gì. GE thì nó là được viết tắt của hai từ tiếng Anh. Từ tiếng Anh ra đấy thì nó là rác. Còn enzyme nó chính là một cái loại enzyme từ thực vật. Đấy thì enzyme thì nó gồm có rất là nhiều cái dạng enzyme khác nhau, và mỗi cái loại thực vật ấy thì nó đều có một cái loại enzyme riêng. Đấy thì khi mà làm cái dạng mà phân bón như này ấy, thì người ta gọi tắt nó là GE. Đấy thì còn đúng ra thì thực tế ra đấy mình gọi cái này nó là enzyme cũng được các bạn ạ. Thì đấy là cái tên gọi, thì mình giải thích cho như vậy thì các bạn dễ hiểu. Thì bây giờ là bắt đầu là mình vào mình làm nhé. Thì cái nguyên liệu đầu tiên ấy thì mình sẽ sử dụng đó chính là những cái lá nha đam này, hay còn gọi là lá lô hội. Thì việc đầu tiên ấy là mình sẽ vặt những cái lá này ra. Đấy, mình sẽ vặt những cái lá này ra. Đấy, sau đó khi mình vặt lá xong ấy thì mình sẽ phải sơ chế qua. Các bạn lưu ý cho mình nhé, là ở trên những cái lá nha đam này hay là cái lá lô hội nó có những cái diềm gai này. Thì những cái diềm gai này thì trong này nó có chứa gọi là độc tố. Thì cái độc tố ở trên cái cây nha đam này thì nó cũng không độc lắm, mà nó có cái độc tố này thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến là ví dụ nhà ai mà hay bị dị ứng ấy, thì cái độc tố ở trong cái gai này ra này, thì khi mình sử dụng phân bón ấy thì nó có khả năng là gây cho người sử dụng là bị dị ứng. Nên là chính vì vậy để an toàn nhất ấy là mình sơ chế, mình rửa sạch đi. Đầu tiên mình rửa sạch những lá nha đam mà đi, sau đó mình cắt bỏ những cái diềm gai. Thì mình sẽ cắt bỏ như này. Sau khi mình cắt bỏ đi ấy, thì mình được cái thành phẩm như này các bạn này. Đấy. Đây là sau khi mình rửa sạch sẽ rồi nhé, mình rửa sạch sẽ có nước rồi, sau đó là mình để khô ráo, mình khô ráo rồi mình cắt hết cái diềm gai này đi. Sau đó là mình cắt ra và mình ngâm ủ. Thì ngâm ủ bằng cái gì? Thì như cái kênh của mình chia sẻ với các bạn đấy, đó là làm GE bằng cái nguyên liệu, cái dung môi đó chính là cái bia. Mình sẽ sử dụng bia. Đấy, thì cái công dụng của cái bia này ấy, thì nó giúp mình làm cái GE hay còn gọi là làm enzyme ấy, thì nó sẽ thành phẩm nhanh hơn là so với mình làm với nước. Đấy, thông thường như làm những GE khác ấy, thì là làm với nước hoặc là với nước và đường thì cái thời gian phải ngâm ủ là 90 ngày. Đấy, nhưng mình làm với bia đấy thì chỉ trong vòng 30 ngày thôi là mình sẽ thành phẩm. Thì cái bia này ấy, nếu như các bạn mà đã từng làm giấm ăn ấy, thì các bạn biết rõ một vấn đề là cái giấm mà làm nước và rượu thì nó phải mất từ 60 ngày đến 90 ngày, đúng không ạ? Nhưng riêng làm với bia đấy, làm giấm bằng bia này thì các bạn đã thành phẩm, khi thành phẩm cái giấm ấy thì nó chỉ rơi vào trong tầm từ 15, 20 ngày và 30 ngày thôi. Nên là chính vì vậy là cái bia này thì nó sẽ làm cho cái sản phẩm GE của mình ấy là nó phân hủy nhanh hơn và nó thành cái enzyme nhanh hơn cho mình các bạn nhé. Sau khi mà cái lá nha đam này ấy, mà mình đã rửa sạch và mình cắt cái diềm gai đi và mình để khô ráo, thì mình có thể là dùng kéo, hoặc là dùng dao, thì mình cắt ra là những cái miếng nhỏ như này. Đây, những miếng nhỏ như này. Đấy. Thì cái công thức mà ngâm ủ thì như sau là mình sẽ sử dụng là 300g lá nha đam mà đã cắt như này, đã cắt và đã sơ chế rồi. Hay là mình lấy 300g thì mình sẽ ngâm với 1 lít bia. Làm GE đấy thì các bạn nên là sử dụng cái bình nhựa này, bởi vì mình ngâm ủ thời gian nó lâu ấy thì cái GE trong này nó sẽ sinh khí ở trong này. Trong cái bình này thì nó sẽ khiến cái bình này là nó căng phồng. Đấy, thì với cái bình nhựa này thì nó sẽ an toàn và nó sẽ có cái độ giãn nở, thì nó sẽ không bị lỗ. Nếu mà các bạn sử dụng bình thủy tinh ấy mà mình không để ý thì nó sẽ khiến cái bình thủy tinh nó sẽ lỗ. Nên là chính vì vậy là các bạn là nên sử dụng cho mình là cái bình nhựa này nhé. Thời gian mà để ngâm ủ cái lá nha đam này để mà thành phẩm ấy thì nó sẽ rơi vào tầm từ 45 ngày đến 60 ngày. Nó sẽ là cái thời gian thì nó sẽ thành phẩm là nó sẽ lâu hơn là những cái dạng GE khác mà mình chia sẻ với các bạn. Những GE khác thì chỉ trong vòng có 30 ngày thôi, ngâm 30 ngày là mình sử dụng được. Nhưng với cái lá nha đam này ấy, thì thời gian nó sẽ lâu hơn. Thời gian nó sẽ lâu hơn đấy, bởi vì là trong cái lá nha đam này nó có một lượng kháng sinh rất là lớn.
Thì với cái kháng sinh mà nó có sẵn ở trong cái lá nha đam này ấy, thì nó sẽ gây ức chế. Ức chế cái gì? Ức chế đó là chính là những cái men ấy, hoặc những cái enzyme ấy. Ví dụ như trong bia này nó có cái men sẵn này, thì nó sẽ gây ức chế cái men để phân hủy cái GE đó. Nó ức chế là cái men đó nó sẽ chậm phát triển hơn, nó sẽ sinh sôi lầy lờ nó chậm hơn, nên chính vì vậy là cái thời gian để mà nó phân hủy được cái lá nha đam này thành phân bón thì nó sẽ phải rơi tầm từ 45 ngày đến 60 ngày nha các bạn nhé. Lưu ý cho mình vấn đề như này là tất cả những cái dạng GE mà mình sẽ chia sẻ với các bạn ở trên những cái video mình chia sẻ với bạn, từ GE nha đam hay GE đậu lành, GE gừng, GE chuối, GE dứa, thì với nguyên liệu là mình ngâm với bia này ấy, thì với tất cả những cái sản phẩm GE như vậy, trong cái thời gian mình ngâm ủ ấy là mình không cần phải bảo quản cái gì cả. Ví dụ như là mình ngâm cái bình GE gừng, thì đây là GE gừng, thì khi mình cho vào bình và mình đổ bia vào mình ngâm như này, mình để trực tiếp ở trên vườn của mình luôn, cho nắng mưa thoải mái. Đấy là cái GE mình không cần phải bảo quản. Thì đấy là cái lợi thế với cái việc là mình sử dụng mình làm GE, làm phân bón bằng cái dung môi là bia là như vậy các bạn ạ.